Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn thêm một món cá kho nữa để dành cho mỗi bữa cơm gia đình thêm đậm đà. Thì để biết cách kho cá như thế nào để cho nó không tanh cũng như là cá lên màu đẹp và ngon, thì hôm nay mình có chuẩn bị ở đây là 500g cá nục. Các bạn cũng có thể là thay thế những cái loại cá mà các bạn yêu thích. Ở đây là cá biển á. Các bạn cũng có thể như là thay thế như là cá bạc má nè, rồi cá Sapa nè, vân vân, cá nào cũng được ha. Ở đây là 500g, nhà của mình đông người hơn thì các bạn sẽ tăng lên. Rồi ở đây là một ít hành lá, một củ gừng, vài củ hành tím, vài tép tỏi, và đây là ớt sừng. Ớt sừng đây là nó không cay, nó chỉ hơi the the thôi. Ai ăn cay được thì các bạn sẽ thay thế bằng ớt hiểm. Cuối cùng là các gia vị nêm nếm cần thiết khác như là nước mắm, đường, muối, hạt nêm, tiêu xay. Và đặc biệt ngày hôm nay mình sẽ kho cá với nước dừa tươi. Ở đây là nửa chén nước dừa tươi, khoảng 100ml đó các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện cách kho cá như thế nào để cho nó thật là thơm ngon, đẹp mắt và không tanh nha các bạn. Đầu tiên thì các bạn sẽ đi sắc sợi gừng, đầu hành lá đập dập băm nhuyễn, tỏi băm, ớt băm, hành tím băm, và nửa trái ớt sừng thì mình sẽ cắt lát xéo như thế này. Còn đây là phần lá, hành lá thì mình sẽ sắc nhuyễn. Rồi cá sau khi các bạn đã rửa sạch qua với nước muối, bây giờ chúng ta sẽ đi ướp gia vị. Các bạn chuẩn bị cho mình một cái thau sạch như thế này. Cá thì các bạn rửa sạch và để cho nó thật là ráo nước. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, 1/3 muỗng cà phê tiêu xay, và cho vào đây một nửa tỏi băm, một nửa hành tím băm và một ít ớt. Bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên và ướp cá trong khoảng thời gian là 10 phút. Tiếp theo các bạn bắt lên bếp cho mình một cái chảo như thế này. Các bạn cho vào đây khoảng chừng 4 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu đã bắt đầu nóng, các bạn sẽ chỉnh về mức lửa nhỏ vừa. Cho vào đây một nửa lượng gừng sắc sợi. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cá vào và mình sẽ chiên. Trước khi cho vào thì các bạn nhớ là mình sẽ dùng đũa mình gạt bớt tỏi và hành tím đi, để khi mình chiên nó sẽ không có bị cháy. Còn gừng thì sẽ giúp cho cá khử mùi tanh của cá, rất là hay ha. Mới cho cá vào thì mình hạn chế mình chở nha, đến khi nào mặt dưới của cá nó đã vàng giòn thì các bạn mới chở. Rồi lúc này các bạn thấy cá nó đã vàng giòn hai mặt như thế này. Bây giờ thì mình sẽ gấp ra đĩa. Tiếp đến các bạn sẽ vắt lên một cái chảo khác, hoặc là các bạn có thể là tận dụng lại cái chảo mà mình vừa mới chiên cá, các bạn trút bớt dầu ra. Nhưng mà ở đây mình sử dụng chảo mới luôn ha. Rồi cho vào đây 1 muỗng canh dầu. Các bạn để mức lửa nhỏ. Sau khi dầu đã bắt đầu nóng, các bạn sẽ cho đầu hành lá đập dập băm nhuyễn, tỏi, hành tím băm nhuyễn, mình cho hết vào, cũng như là gừng sắc sợi mình cho vào luôn. Rồi đây là nước màu. Đây là nước màu mình tự thắng tại nhà ha các bạn. Đây là nước màu mình thắng bằng đường. Đó, nếu như các bạn muốn biết cách thắng nước màu như thế nào thì xem là clip cũ. Mình thắng và mình để ở trong ngăn mát có tủ lạnh đó các bạn. Khi nào mình dùng thì mình sẽ lấy ra. Đó, rất là lâu luôn. Mình sử dụng cũng sắp hết rồi, nhưng mà nó không bao giờ bị đông nha các bạn. Trong trường hợp mà các bạn không có nước màu mà thắng sẵn thì các bạn có thể là cho đường vào và các bạn thắng nước màu cấp tốc. Rồi đây là thau mà mình đã ướp cá, gia vị nó còn sót lại trong thau như thế này. Lúc này thì các bạn sẽ cho hết nửa chén nước dừa vào trong đây để mình tráng. Mình lấy hết gia vị nó còn sót lại ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho vào đây luôn. Vẫn để mức lửa nhỏ vừa, tiếp tục cho vào đây 1 muỗng canh đường. Cho vào đây 3 muỗng canh nước mắm. Mình sử dụng nước mắm 35 độ đạm. Do là mình kho cá bằng nước dừa tươi nó đã có cái độ ngọt rồi, cho nên là mình chỉ cho 1 muỗng canh đường mà thôi.
Rồi hỗn hợp nước mắm này đã bắt đầu sôi trở lại. Bây giờ các bạn sẽ cho cá vào. Vẫn để mức lửa nhỏ nha các bạn. Rồi để giúp cho món cá của mình nó có cái màu sắc đẹp mắt, mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước màu. Rồi sau khoảng thời gian là 15 phút chúng ta rim cá. Bây giờ thì cá cũng đã thấm rồi ha, thấm gia vị rồi. Và nước nó cũng đã sắc xuống. Bây giờ thì mình sẽ cho ớt cũng như là hành lá vào. Màu rất là đẹp luôn các bạn. Với cách kho này thì đảm bảo với các bạn là cá vừa lên màu đẹp nè, thấm gia vị nè, không tanh, mà khi mà mình ăn cái thịt cá thì nó sẽ cứng hơn, nó không có bị bở ra. Mình sẽ cho ớt vào nha. Rồi cuối cùng sẽ là hành lá. Quá ngon, quá hấp dẫn luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ tắt bếp và thưởng thức với cơm trắng. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với món cá kho. Đây là một món cá kho vừa đậm đà đưa cơm. Đó, màu sắc đẹp mắt, không tanh, rất ngon, thấm gia vị. Lúc này thì nước cá kho của mình nó đã kẹo lại. Do là mình kho với nước dừa đó các bạn. Nó kẹo kéo chỉ luôn ha, rất ngon. Rồi chúc các bạn thành công. Nếu các bạn cảm thấy món cá kho của mình ngày hôm nay ngon, hấp dẫn thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách kho cá không tanh này nha. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Cảm ơn tất cả các bạn. Bye bye.